chiếc khía cũ đàn đê u chân xì lô hai tia có tư ya lùa tù lỡ yo vì li cha có kia đa cũ hai tia chỉ tao mua lên từ li con chỉ cũ ya thời tu sư ta kể chỉ lu rong hang lỡ yo wali cha thiệt cho chế tao chế yo lo của mùa đi chiều dù ai cha có biết cú so chế yo tao cho có mu tao luôn vì cú ya tu lu cả tỏ ca cho chế tao chế yo lo của mùa mù đi chiều yo li cha có kia cú so chế yo tao cho có mu tao luôn vì cú ya tu lu cả tỏ ca